là một người thích cá cảnh và cũng là một giám khảo chấm thi cá bảy màu, nên tôi hay có dịp thường đi ở những tỉnh miền Tây. Tiền Giang là nơi rất là nhiều những trại cá, là một cái nôi cá cảnh của nước Việt Nam. Có rất là nhiều cá được xuất khẩu đi. Nếu ai đã một lần tới Tiền Giang, đã từng đi trại rắn Đồng Tâm, đi thưởng thức hương vị sông nước của miệt vườn Cù Lao Tân Thái Sơn, hoặc là ngắm khu bảo tồn thiên nhiên ở trại rắn Đồng Tâm, nhưng các bạn nếu không ghé được cái chùa Vĩnh Tràng thì xem như cái chuyến đi của bạn chưa trọn vẹn. Chùa này được ông bà Bùi Công Đạt bắt đầu xây ở đầu thế kỷ 19. Năm 1849, Hòa thượng Thích Huệ Đăng ở chùa Giác Lâm của Sài Gòn lúc đó đã về chủ trì, đã tổ chức xây dựng thành ngôi đại tự và đặt tên là chùa Vĩnh Trường, với ngụ ý ước cho chùa được vĩnh cửu đối sơn hà, trường tồn tề thiên hạ. Người dân của vùng xung quanh của tỉnh Tiền Giang này vẫn quen gọi là chùa Vĩnh Tràng. Đến năm 1907, Hòa thượng Chánh Hậu đã cho trùng kiến ngôi chùa, nên bây giờ ngôi chùa nó đã pha hòa cả nét kiến trúc Á và Âu. Phong cảnh đi vào ngôi chùa thì trước chùa có 2 cổng tam quan, kiểu võ rất tinh xảo, xây theo bậc cổ lầu để hình Hòa thượng Lê Ngọc Xuyên đứng trên cái bậc đúc bằng xi măng. Cái cổng này cẩn toàn bộ đồ sứ có giá trị, như cái sứ của Trung Hoa và sứ Việt Nam. Những hình cẩn này nó in hình long lân quy phụng, canh một ngư tiều, và mấy câu đối cũng cẩn bằng miếng chai nổi màu sắc óng ánh, trông rất là đẹp. Tóm lại là bằng những cái vật liệu gỗ, những nhà kiến trúc, những nhà điêu khắc cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 đã chạm khắc những hình tượng mang màu sắc tôn giáo khá huyền ảo và thoáng đượm vẻ vương quyền. Qua đó cho ta thấy được những công trình điêu khắc của người Việt xưa qua những hình tượng sống động. Ta thấy rõ cái cuộc sống là vui tươi và ý chí vươn lên của người Việt Nam. Một dân tộc luôn nhận mình là dòng dõi con rồng cháu tiên, thể hệ qua chạm khắc hình tượng của tứ linh. Phía chính điện được bày biện rất trang nghiêm. Chùa còn bảo tồn nhiều tượng cổ, bảo lam chạm trổ công phu. Có bộ thập bát La Hán, thượng kỳ thú là những tác phẩm tượng tròn độc đáo được các nghệ nhân Nam Bộ tạc vào những năm đầu của thế kỷ 20. Do chùa này được xây cất của kiến trúc nhiều người trong nhiều năm, là một chùa lớn được kiến trúc khá tinh vi đa dạng, mà lối kiến trúc tổng hợp mang tính vừa Á vừa Âu. Ở trong đó nó có mang nhiều cái dáng dấp của Pháp, La Mã, của người Thái, của người Khmer, của người Chàm. Tuy nhiên là chùa vẫn mang đậm nét lối kiến trúc điêu khắc truyền thống của Việt Nam. Chùa Vĩnh Tràng này được kiến trúc theo dạng chữ quốc, gồm 4 gian nối tiếp nhau, và nó xây trên một diện tích 14.000 m², dài 70 m và rộng 20 m. Xây bằng xi măng và gỗ quý, nền được đúc cao 1 m, xung quanh là xây tường vững chắc. Bên trong của gian chính điện và cái nhà tổ làm theo kiểu Trung Quốc,
nhưng mà vẫn giữ được nét kiến trúc của Việt Nam. Nối hai gian này là một cái khoảng nhỏ có hòn non bộ ở giữa. Hòn non bộ này phát họa lại cảnh thiên nhiên mang bản sắc Việt Nam. Điều đó chứng tỏ rằng ông bà tổ tiên của ta ngày xưa là muốn đưa thiên nhiên vào tận trong nhà. Đứng trên hòn non bộ nhìn về mặt sau của gian chánh điện, hai bên nhà, mặt trước nhà tổ ta sẽ thấy lối kiến trúc của Roma với những hàng đá hoa màu sắc sặc sỡ, của Pháp trang trí trên thành nóc, những cột xây bằng xi măng kiểu cách. Khi đi vào từng gian, ta sẽ thấy một màu vàng óng ánh được thép lên các hình chạm trên các tượng Phật. Điểm nổi bật hơn là những cái đôi lông trụ trong cái gian chính điện, đó là những cây cột tròn to bằng gỗ rất quý, kiến trúc theo kiểu thượng chu hạ cách. Chùa Vĩnh Trường được trang bị trên 60 tượng Phật đúc bằng gỗ, đồng, đất nung, xi măng. Đa số tượng gỗ, tất cả đều thép vàng óng ánh và được tạo vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Riêng có 3 tượng đồng Di Đà cao 98 cm, tượng Quan Âm và Thế Chí cao 93 cm, được tạo giữa thế kỷ 19. Ngoài ra, bên cạnh những pho tượng hiện vật còn lại trong chùa này, phải kể đến là cái Đại Hồng Chung mang tên Pháp Bảo Chuông, cao 12 m, nặng khoảng 150 kg, được đúc khoảng giữa tháng 5 năm 1854. Trên đó khắc cái chữ Vĩnh Trường Tự. Hiện nay Pháp Bảo Chuông không được sử dụng nữa. Nó bị hư hỏng do nằm lâu dưới nước sau thời gian thất lạc. Ngoài ra, trong chùa hiện nay còn hơn 20 bức tranh sơn thủy rất giá trị. Mặc dù là ảnh hưởng tranh vẽ Trung Quốc, nhưng những bức tranh này lại mang cái nét dân gian của người Việt Nam, như in hình Mai Lan Cúc Trúc, hình phong cảnh Việt Nam rất nên thơ. Đó là công trình của Long Giang cư sĩ, phát họa năm 1904. Điều đáng chú ý là những bức hoành câu đối ở trong chùa được điêu khắc chữ nổi thép vàng như những chữ Hoàng Kim Bửu Điện, được khắc từ những năm 1851 đến nay vẫn còn khá đẹp. Từ trước đến nay, ngôi chùa vẫn được bảo quản tốt. Đây cũng là một ngôi chùa lâu đời nên có nhiều khách du lịch tham quan. Nhờ đó chùa có nhiều cơ hội để mà xây dựng. Có một số cái tháp cốt, một cái số ngôi mộ cổ phía sau chùa cũng được tu bổ và xây dựng mới. Trải qua nhiều thời gian thì chùa cũng được cải tạo và xây dựng mới rất là nhiều. Như là phía ở bên tay trái của ngôi chùa đã được xây dựng một tượng Phật Di Lạc, một tượng Phật đứng rất là lớn. Ngoài ra cũng có xây dựng thêm một cái tượng Phật nằm để làm nơi cho khách du lịch tham quan, cũng là một cái vị trí địa lý lịch sử
của tỉnh Tiền Giang. Video của mình tới đây là hết. Các bạn hãy bấm like, bấm đăng ký, ủng hộ kênh Lãng Tử 02 Sài Gòn. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.